trong hồi Du Lan bên giác chiều thu sông đào ngang. Những ai là kẻ mang ơn nặng đều dâng lòng thành bảy Vu Lan. Nếu ai là người con hiếu thảo, chắc trong lòng cũng đang âm thầm tự bảo ta không thể nào quên ơn dưỡng dục sanh thân. Đạo hương tỏa ngát, mẹ là niềm an ủi vàng sâu trong, mẹ là sao sáng giữa đêm trường, mẹ là chính của lòng con bất diệt, mẹ là dần trăng tròn cả mùa thu, mẹ là cả một tâm tình tha. Những ai còn mẹ mùa Du Lan cài màu đỏ hoa hồng, màu hoa tươi của tình mẹ thơm nồng. Trước Phật tổ con thành tấm khấn vái cho mẹ hiền được sống mãi trong con nguyện báo hiếu thâm ân nỗi gian khổ mẹ sinh thành dưỡng dục. Du Lan xin được cài lên trước ngực một đóa hoa hồng đỏ rực đắm tình lòng con tự nhủ. Đừng để khi mất mẹ mới trai đàn, mẹ còn đó hãy sớm hôn sanh sớm con mỗi ngày mỗi hiếu hồi. Du Lan dân mẹ còn đó, ta hãy nâng niu trân trọng giữ gìn, hãy cố gắng làm vui lòng mẹ. Đừng để xót xa ân hận khi ngài Du Lan qua trắng cài lên trên áo hắc hiu buồn. Qua trắng nhắc rằng yêu thương nay đã vắng xa rồi, ấp ủ tâm
ngậm ngùi thương nhớ lệ châu sang. Hình dáng ngày xưa tìm đâu thấy, tình thương thuở ấy kiếm đâu ra. Ơn sâu nuôi dưỡng con chưa trả, nghĩa nặng hoằng thâm dần chưa đền. Nếu một mai mất mẹ, con sẽ ân hận xót xa và chỉ biết cầu mong. Mẹ ơi, xin mẹ nhận một lại này của đứa con bất hiếu, đã bao lần làm mẹ khổ ngày xưa, đã bao lần làm mẹ khóc như mưa, bao nhiêu lại cũng chưa vừa ơn mẹ. Hỡi những người con của mẹ, khi mẹ còn trên dương thế, ta phải làm gì để mẹ trọn niềm vui? Hạnh phúc thay cho những ai được cài lên ngực áo những đóa hoa hồng của tình mẫu tử thiêng liêng. Xin chia sẻ nỗi đau của những người bất hạnh chưa một lần được gọi mẹ ơi cho an tâm buồn. Hỡi những con tim lầm lạc, hãy trở về bên cuối mẹ thân. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy nghĩa mẹ, mây trời lồng lộng không phù kính công cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn che chở đời con, cha cho cả tâm thân gầy. Ai còn mẹ, xin đừng để mẹ khóc mẹ buồn. Ai còn cha, đừng để cha làm người hiếu đạo di tiên. Công cha như núi ngất trời, nghĩa mẹ như nước ở ngoài biển đông. Núi cao biển rộng mơ mông, còn khắc ghi lòng cổ lao chính chữ. Thế Tôn đã dạy lời vàng với A Nan, công cha nghĩa mẹ thật là cao sâu. Điều trước tiên thầy giáo giữ gìn, lúc cầu mang chín tháng mười ngày. Thứ hai khi sanh đầm đìa quyết trượt, từng cơn. Thứ ba là thâm ân dưỡng dục, khổ nhọc trăm bề không chuyển được lòng cha. Thứ tư là mẹ cha nuốt cay ăn đắng để dành cho con mùi ngọt trong lành.
lại còn khi ngủ cô ráo phần con chỗ mẹ nằm. Điều thứ sáu, nhai con su nước, miệng con no lòng mẹ không nhòm tóm gấm ghê. Điều thứ bảy, không chê ô quê, giặt đồ dơ của trẻ không phiền. Thứ tám, chẳng nỡ vui riêng, nếu con đi chẳng ưu phiền cha mẹ luôn. Điều thứ chín, miệng con ăn mẹ cha thỏa già. Tội lỗi không màng, dù có mang lấy nghiệp, mẹ cha cũng vui nhận chịu. Dành cho con cả cuộc an nhàn, điều thứ mười ân nghĩa chồng. Mười điều Phật xưa chỉ dạy ân cần, nhớ đến công lao khó nhọc của mẹ cha. Mỗi người trong chúng ta tránh sao được bùi ngùi xót xa xúc động. Con mỗi ngày một lớn khôn mẹ cha, mỗi ngày tóc thêm sợi bạc, cuộc hành trình phía hoàng hôn thầm lặng cha mẹ ta đang từng bước đi về. Lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết công lao sông đường. Những ai đã từng đẻ nặng mới cảm nhận được lời nhắc nhở của người xưa. Mẹ ơi, bóng mẹ là nhà, để khi mệt là con về nào thân. Lời cha là tiếng chuông ngân, êm đềm dịu ngọt lâng lâng trong lòng. Khi nhớ trong căn ấy mẹ tâm từ và cha nhân đức. Người xưa viết những thi ca thiết tha đậm đà, nhớ gấm theo qua thơ đến tô ơn cha ơn mẹ hiền bao la. Tháng bảy du lan ngày mẹ đó, nhớ cài qua ấy hai màu một đỏ, dành cho ai còn cha mẹ trên đời. Và một trắng dành cho ai đó, mất mẹ cha rồi là mất cả mùa xuân. Chiều nay trên từng bước đi theo lối về thăm quê ngoài, cha không còn mẹ đã khuất bóng. Giờ đây dù công thành danh toại, nhưng sao lòng tôi vẫn nghe cu liêu giá lạnh. Tìm đâu có được mối tao phùng, có cha có mẹ thì hơn, không cha không mẹ như đường không gian.
còn thơ, tôi đã nghe nhiều lần mẹ nói, nhưng lời dạy đầy dường như gió thoảng mây bay. Đến bây giờ mới biết mới hay, thước ngọc khuôn vàng là đây, lòng tôi đang thổn thức. Đây rồi dáng xưa hiện hiện, nền đất còn tôi đang nhận diện. Xưa đất này mái tranh khói huyền, khi chiều buông nắng ngã sâu lửa bập bùng mẹ nấu nồi cơm, cơm ăn với tương khô quẹt ngon thật ngon vì có mẹ cần kề. Nghiệp duyên đã hết cha về cõi Phật, vất vả một thân mẹ nuôi dài con khờ. Từng giờ thì hơi sức của mẹ mỗi ngày thêm cạn kiệt, nửa lo cho con học hành, nửa tìm bác cháu chén cơm. Ngày ra đồng cây mướn gặt thuê, khi đêm xuống cuối khuya không dừng khua đồng, đôi tay gầy mẹ cầm chài giả gạo, mòn mỏi một mình mà tay chẳng ngừng tay. Chim chiều bay lạc, chim bay lạc bầy, con về lại nơi này, còn mẹ ở nơi đâu? Phải chỉ nuôi cách sông sâu, hay là biển á trời âu? Con cũng quyết đi tìm mẹ, mẹ ơi! Nhưng tìm làm sao hình của mẹ, của tiếng cuối khuya vắng lặng đã lâu rồi. Nhớ mẹ xa xưa lòng con xúc động bồi hồi, tiếng ai hát đâu đây trong thanh vắng, hòa với tiếng đàn bầu lại càng thương.